thế nào chị búp be có khi chúng tôi thật đấy. Em bảo là tại sao phải đạp bút thẳng được mà. Ừ nhỉ. Ừ nhỉ, cũng được. Tắt điện nhỉ. Chúc chị con tí xem trong bóng tối vui vẻ. Tao đạp phải ra ngoài kia ngủ đấy. Chị có tin em đuổi mẹ đây có bao không? Ừ. Minh Khai ở đâu? Xa lắm, hình như Minh Khai ở Hai Bà Trưng thì phải. Mình sẽ tô cả phần chân của chú khỉ này cũng có màu nâu nha. Để em đi chơi với Di Khánh nhé. Đi luôn đi được không? Hôm nay thì không được đâu tại vì vừa lắc đấy rồi. Bảo giờ đi xem phim đi. Rồi, phim gì? Tao không biết. Rồi có cái phim gì mà xem? Thôi Di Khánh thì chạy đi mà. Mẹ nó mà để cho nó đi làm á? Sẽ đi làm, mẹ nó hơi bị tin luôn. Nhưng mà sao lại để cho nó đi chạy bi? Thì sao? Thế cơ. Hấp à? Chẳng phải đi làm hết. Mẹ nó không chiều nó kiểu ấy đâu. Thì nó kể, lần trước nó kể thì mẹ nó tin với cả hiểu nó lắm. Kiểu hay ủng hộ nó làm tất cả mọi việc ấy. Suốt ngày lên trường mà. Ủng hộ ra. Mẹ nó kiểu gặp ai cũng nhận con dâu hết, tao mệt lắm. Thế à? Em chưa gặp mẹ nó, ý lần chưa? Mình đã sử dụng xong màu nâu để tô phần da của chú khỉ này rồi. Mình sẽ tô luôn cả phần cành cây cũng như là phần đuôi của chú khỉ này nha. Em bảo là xa nó cứ kêu là gần hơn Lục Lao. Ý là nhà em hay nhà nó ấy? Ừ.